đồng này có vuốt được không anh Hải? Vuốt được không? Ôi. Cứ đổ cho để đổ nhiều tầm tầm đủ 20 phân phát là thôi, tầm nữa thì mới phát được lên. 20 phân thôi cho nó tốt lên. Cào đỗ chia chỉ 200 thôi nhá. 200 thôi. Bây giờ để đi chào thằng anh em ơi, chị em nhá. Chào ra ngoài nữa. Đủ ăn thôi nhá. Rồi. Đây đi chưa? Mình chạy nó tí kéo lên được em ơi. Được, bảo tôi lên đâu không quê luôn, tôi nước.